Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái món bánh bao ngọt nè. Bánh bao với bột không, bông mềm xốp. Thì món bánh này làm không có khó, chỉ cần mình lưu ý một số điểm ở trong cái bước làm thì sẽ thành công cái món bánh bao ngon cho cả nhà thưởng thức. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện luôn nha. Ở đây là mình dùng 300g bột mì. Bột mì hay là bột mì đa dụng cũng được luôn ha. Còn mình dùng cái loại bột mì này thì cái độ bánh nó sẽ xốp mềm, để nguội nó không có bị cứng ngon hơn. 2 cái trứng gà ta nhỏ thôi. Bên đây là một chút xíu muối nè, cùng với 1 muỗng cà phê men khô. Đây là men ngọt thì mình lượng muỗng lưng thôi. Mình dùng cái hiệu men ngọt làm bánh mì, các bạn mua trong phần mô tả nha. 2 muỗng canh đường cá, cùng với 100ml sữa tươi không đường. Rồi bây giờ sẽ cho 1 muỗng cà phê men vào thau. 2 muỗng canh đường mình cũng cho vô luôn. Rồi cái phần sữa tươi cũng cho vô luôn ha. Đường thì các bạn có thể lường cái muỗng cho nó hơi dung chút. Cái bánh bột không thì mình làm nó có cái vị hơi ngọt ngọt, ăn nó mới ngon. Trộn đều lên. Mình cho tiếp chút xíu muối. 2 cái trứng thì khuấy tan, sau đó thì các bạn cho vô luôn ha. Bánh này có phần trứng thì khi mà mình hấp lên nó béo và nó ngon. Khuấy đều lên. Rồi tiếp theo thì cho bột mì vô. 300g này là lường bằng 2 chén ăn cơm. Các bạn khuấy đều lên nha, để cho hỗn hợp nước, sữa và trứng nó quyện đều vào trong bột. Thì phần bột của mình nó sẽ không có bị quá đặc. Nó hơi lõn lõn mềm mềm vậy nè. Còn nếu mà bột có hơi cũ mà nó có khô thì các bạn cho một chút xíu sữa tươi nữa cũng được. Mình khuấy đều thì mình thấy nước nó phủ hết phần bột, vậy là được nè. Thêm vào đây muỗng canh dầu ăn. Bây giờ các bạn sẽ nhồi cho nó quyện thành khối. Bột của mình nó sẽ không có bị quá khô nha. Nếu mà khô quá hấp lên cái bánh nó bị cứng, không được ngon. Nhồi sơ qua là mình thấy nó sẽ quyện thành khối và nó hơi dẻo dẻo vậy nè. Vậy là được rồi ha, không có cần phải nhồi kỹ quá đâu. Rồi bây giờ các bạn đậy kính, mình chờ nửa tiếng đồng hồ. Sau nửa tiếng là mình lấy bột ra. Bột lúc này nó chưa có nở nhiều, nó chỉ mới có hơi nở một chút thôi, để cho cái phần da bột nó mịn. Mình phủ chút xíu bột mì nữa. Rồi bây giờ các bạn sẽ nhồi sơ lại khoảng 5 phút nha, để cho bột của mình nó mịn hơn. Bánh bao không thì mình nhồi hơi nhiều hơn so với cái bánh bao có nhân, để cho cái lớp da ở bên ngoài nó láng Nhồi 5 phút thì mình thấy nó mịn màng vậy nè. Sẽ chia bột luôn. Nếu mà các bạn thích cho nó hơi lớn lớn thì tùy theo mình chia lớn hay nhỏ ha. Khối bột này thì mình sẽ chia ra làm 20 cái viên bột, tương đương là 20 cái bánh cho nó ngon. Mình xe cho nó hơi dài dài để chia cho nó dễ. Rồi bây giờ các bạn sẽ cắt bột ra ha. Mình cắt ra những cái viên vừa vừa. Cái phần da bên ngoài nó rất là láng luôn, thì bánh của mình nó mới đẹp. Một chút hấp lên nó không có bị sần sùi. Sau khi mà chia xong hết thì mỗi một viên bột các bạn sẽ nhồi sơ lại, lẫn cái phần da bên trong ra bên ngoài. Thì vậy cái bước này sẽ giúp cho cái phần da bên ngoài nó láng mịn nè. Và mình có thể lặp lại cái bước này 2 lần. Cứ mỗi một lần mình làm xong thì để qua một bên, cái đậy kính. Mình có bán thêm những cái sản phẩm ở góc trái màn hình thì các bạn có thể bấm vào chọn sản phẩm và mua nha. Mình thấy nó láng vậy là được nè nha. Nếu mà nó còn hơi sần thì các bạn cứ lấy cái viên bột đầu tiên mình cứ lặn từ bên ngoài vào trong thêm một lần nữa. Tại vì bột của mình cứ để là nó sẽ có cái độ co giãn. Thì khi mà mình tạo hình 2-3 lần nó sẽ mịn màng hơn. Làm xong hết rồi nè. Bây giờ chuẩn bị mình chất vô trong cái xửng hấp luôn. Thì mình lót ở bên dưới là cái miếng giấy nến chống dính nè. Để khi mà mình để cho bột vô nó không có bị dính. Và mỗi một viên bột thì các bạn cứ xếp hết vào trong này. Một chút nữa mình đậy kính mình ủ để cho nó nở thêm chút xíu nữa rồi hấp mới được. Xếp vô hết thì đậy kính, mình chờ nửa tiếng đồng hồ. Cho nó nở thêm chút, để cái phần da bên ngoài nó sẽ có cái độ đàn hồi
thì mình hấp lên nó mới ngon. Bắt sẵn nồi nước, rồi các bạn sẽ đậy kín, mình hấp ở mức lửa trung bình thôi ha, trong vòng 8 phút. Đủ thời gian thì mình tắt bếp luôn, rồi mở nắp nhẹ ra. Bánh bông mềm, bên ngoài thì láng bóng nè. Các bạn nhớ là mình hấp ở mức lửa trung bình thôi, và đủ thời gian là mình tắt liền, không có hấp hút quá thì phần da nó cũng bị nhăn nha, nó không có được láng á. Và mình ủ thì cũng không ủ nhiều nữa, ủ lâu quá phần da nó cũng không có mịn, nó dễ bị gỗ á. Bánh láng bóng, mềm và xốp. Bánh bao ngọt hay là bánh bao không, một món bánh màn thầu ngon nè. Có thể ăn không chơi, hoặc là mình kết hợp với thịt quay hoặc là trứng cũng ngon luôn. Một bữa sáng dinh dưỡng nè. Làm sẵn, các bạn cứ để trong ngăn đông, khi ăn mình hấp nóng lại ăn, để được 1 tháng luôn, không có bị hư gì hết. Bánh thì mềm thơm, có trứng cũng đầy đủ dinh dưỡng, và nó có sữa nữa, bánh cũng thơm ngon lắm, không có hề bị tanh trứng nha. Mình kết hợp thêm men giúp cho bột của mình nó bong mềm, và men ăn cũng tốt tiêu hóa nữa. Đây các bạn thấy cái bánh không, nó láng bóng mình làm kỹ phần bột một chút thì bánh của mình ra nó láng vậy nè. Còn các bạn làm phần bột mà mình nhồi không kỹ là dễ bị gỗ bánh và nó nhăn phần da nữa ha. Láng bóng, thơm phức. Ăn thì nó sẽ có cái độ ngọt ngọt nhẹ nhẹ, có cái mùi thơm và cái độ béo từ trứng nữa. Làm sẵn, nhà có trẻ nhỏ, các bạn cứ làm vậy nè, cái mỗi buổi sáng lấy ra mình hấp, kết hợp với trứng ốp la cũng ngon, hoặc là ăn cùng với thịt nướng, thịt chiên hoặc là thịt quay cũng ngon luôn. Đơn giản mà ăn ngon, lại đầy đủ dinh dưỡng, no bụng nữa. Bánh bao quan trọng nhất là cái phần da bên ngoài mình lột ra nó dễ vậy nè, thì bánh nó mới thành công. Dù là bánh ngọt hay là bánh nhân mặn gì cũng vậy luôn, phần da nó phải lột ra dễ dàng. Nên cái bánh cũng còn có một cái tên nữa là bánh lột da, hay là bánh bao không nhân, bánh màn thầu, bánh bao sữa. Cái bánh bao ngọt này thì cái lớp bột mình làm nó sẽ hơi khó hơn cái bánh bao mặn một chút. Còn cái bánh bao có nhân thì làm nó dễ lắm, các bạn chỉ cần nhồi sơ thôi mình hấp lên, bánh bao nó sẽ xốp mềm, nó không có bị chai. Bây giờ thì mình chúc các bạn ngon miệng với món bánh bao ngon này nha. Đừng quên đăng ký kênh Alo Trà Vinh, Alo Trà Vinh 2 ủng hộ mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.